120 nguyên liệu cam và 180.000 xu chinh phạt chính là thứ mà các bạn bỏ ra để đổi lấy một món trang sức cam trong game Rise of Kingdom. Và trong video này mình sẽ nói cho các bạn về tất cả những trang sức cam hiện có trong shop chinh phạt của game. Và nếu bạn là một người yêu thích tựa game Rise of Kingdom thì đừng ngần ngại cho mình ngay một nút like và đăng ký kênh. Ở đây mình sẽ cập nhật tất cả những video mới nhất hàng ngày về game. Thì đầu tiên là chúng ta phải cùng tìm hiểu xem là làm thế nào chúng ta có thể có đủ nguyên liệu để có thể đúc được một món trang bị cam. Vì 120 nguyên liệu cam không phải là một con số nhỏ. Cái cách đầu tiên đó là chúng ta vẫn sử dụng cái chức năng sản xuất vật liệu bình thường trong game thôi. Thì hiện tại sắp tới Lilith sẽ giảm cái thời gian sản xuất vật liệu xuống, cũng là một cái sự trợ giúp cho những người chơi F2P có thể có được nhiều nguyên liệu hơn. Cách tiếp theo là các bạn có thể mua cái 7 ngày vật liệu này, nó sẽ cung cấp cho các bạn mỗi ngày 20 cái rương trang bị xanh lá. Mình nghĩ là những người chơi mà có điều kiện hoặc là các bạn muốn đầu tư thêm về trang bị thì các bạn nên mua gói này nhé. Các bạn để những cái sự kiện nạp lại, các bạn mua gói này kết hợp với gói game tháng là đủ cho các bạn chơi ở mức low spender, không cần nạp quá nhiều. Ngoài ra thì có một số event mang lại nguyên liệu khá là ngon, ví dụ như là event đập trứng và event ngôi nhà của Esmaran, hay là mình hay gọi là ngôi nhà của con bé buôn lậu. Thì trong hai event đó thì mình nghĩ là event đập trứng các bạn chơi sẽ kinh tế hơn, bởi vì đập trứng các bạn chỉ tốn 48.000 game là các bạn đã chơi max được event rồi và các bạn có thêm mảnh trang bị cam. Còn event ngôi nhà buôn lậu thì các bạn chơi một lần đến 72.000 game cơ, và các bạn phải chơi max thì các bạn mới đạt được cái hiệu quả tốt nhất. Trong quá trình chơi game, mỗi khi mà các bạn đúc được cái mảnh bản vẽ đầu tiên, mảnh bản vẽ cam đầu tiên, các bạn sẽ nhận được thêm một cái gói 109.000 để đổi lấy 4 nguyên liệu cam. Thì đây là một gói ngon nếu mà các bạn muốn có nguyên liệu nhanh hơn. Còn trong quá trình mà nếu những bạn mới chơi ấy, sẽ có những cái lần nó sẽ hiện lên những cái gói nhận được nguyên liệu tím, nguyên liệu xanh. Nếu mình nhớ không nhầm thì những gói đấy các bạn cũng nên mua. Còn đương nhiên là nếu với các bạn mà chơi free hoàn toàn thì các bạn vẫn chỉ chủ yếu nhận nguyên liệu qua cái sản xuất vật liệu này. Và hiện tại thì Lilith cũng cho khá là nhiều cái event giúp các bạn nhận được nguyên liệu miễn phí trong game khá là nhiều. Ví dụ như event quân đoàn bóng đêm, event ballad của Ian. Đó thì các bạn phải cố gắng tham gia đầy đủ tất cả các event đó. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể mua, cũng có thể bỏ game để các bạn mua nguyên liệu ở trong cái cửa hàng thương nhân thần bí này. Thì đối với cái mức nếu các bạn mua ấy, thì bên cạnh cái việc mà mua tốn tài nguyên ấy, thì nếu các bạn muốn mua bằng game thì mình khuyên các bạn nên mua cái mốc giảm giá 60% thì sẽ là kinh tế nhất. Còn 50% này thì nếu các bạn muốn nhanh hơn nữa các bạn mua, nhưng mà mình chỉ mua ở mức 60 thôi nhé. Tiếp đó là cửa hàng VIP. Thì đối với cửa hàng VIP này thì mỗi tuần nó sẽ reset một lần và các bạn sẽ được mua cái rương trang bị tùy chọn này bằng tài nguyên, cũng là một hình thức kiếm tài nguyên miễn phí. Còn đối với rương vật liệu lam và rương vật liệu tím thì cá nhân mình khuyên là các bạn nên mua. Còn ví dụ mà các bạn muốn tiết kiệm game chơi event khác thì có thể không mua cũng được. Đây cũng là những cái mà cung cấp cho các bạn rất là nhiều nguyên liệu, bởi vì nó đều đặn hàng tuần, nó không làm các bạn bị bất ngờ. Ví dụ những event kia có thể tự nhiên nó ra các bạn chơi đủ game, nhưng cái này thì cái mỗi tuần nó sẽ cố định cho các bạn. Còn đối với cách kiếm xu chinh phạt thì các bạn, nếu các bạn chưa biết xu chinh phạt là gì thì xu chinh phạt là một cái phần thưởng các bạn nhận được khi các bạn nâng cấp công nghệ pha lê. Từ KVK cấp 4 trở đi các bạn sẽ có thêm một cái nhà nghiên cứu pha lê nữa, và nó sẽ dùng một cái hệ thống pha lê riêng để nâng cấp, và cứ mỗi lần các bạn nâng cấp thành công các bạn sẽ đổi lại được một cái lượng xu chinh phạt nhất định. Và đây hiện tại vẫn là cách duy nhất để các bạn kiếm được cái xu chinh phạt. Và xu chinh phạt thì sẽ sử dụng để các bạn mua những cái item trong shop này. Và đối với một người chơi F2P như mình thì mình một mùa chinh phạt mình nghĩ các bạn sẽ kiếm được khoảng 300 đến 350.000 xu. Các bạn chơi free hoàn toàn đấy. Thì ở đây các bạn sẽ có rất là nhiều lựa chọn: chọc vàng, nguyên liệu cam. Nhưng mà ở đây hôm nay clip này mình sẽ chỉ nói về những cái trang sức cam có ở trong game thôi. Thì để cho các bạn dễ quan sát hơn thì có lẽ mình sẽ đi vào cái chỗ chế đồ đi. Thay vì mình ở đây các bạn sẽ không có nhìn được cái lượng nguyên liệu mà nó cần để đập một cái món trang sức cam, thì mình sẽ vào chỗ chế đồ này, mình review cho các bạn. Mình sẽ review từ trên xuống, theo thứ tự từ trên xuống nhé. Đầu tiên là cái item đồng tiền may mắn của Schola. Đây có thể nói là cái trang sức cam có đầu tiên trong game. Các bạn sẽ có 10% cơ hội nhận được một lá chắn khi tấn công, và lá chắn kéo dài trong 2 giây, có thể kích hoạt một lần mỗi 5 giây. Công bằng mà nói thì cái hệ số mà cái khiên 500 này nó không phải là lớn, và trong khi quá trình các bạn đánh nhau và sử dụng ấy, các bạn vẫn thấy các bạn nhận đam, bởi vì khi mà đối phương gây sát thương nhiều ấy thì cái khiên này nó vẫn không có cản được một chút đam nào hết đấy. Và một cái lưu ý nữa đó là trong game này ấy, cái cơ chế khiên ấy, thì cái khiên ở đây là 500, vậy đây là những cái khiên mà có cái lượng khiên lớn hơn, ví dụ như khiên của Alex, khiên của con Charlie Martel, con CM, nó cũng ra skill thì nó sẽ xóa đi cái hiệu ứng búp khiên của cái đồng xu này nhé. Tỷ lệ 10% khi tấn công ở đây có nghĩa là khi mà các bạn tấn công đối phương hoặc khi bạn bị đối phương tấn công, bạn đều có 10% cả. Như vậy là khi bạn bị spam khoảng 12 đến 3 mục tiêu thì tỷ lệ kích hoạt đồng xu này nó càng cao. Và cái đồng xu này hiện tại thì nó vẫn phải là nói là phù hợp nhất với Quan Vũ, bởi vì bên cạnh cái việc mà được nhận lượng giảm đam ấy thì Quan Vũ có một cái rất là hay, đó là khi mà nhận khiên thì Quan Vũ sẽ được tăng skill đam. Kể cả khi bạn đã mất khiên rồi thì chỉ cần cái hiệu ứng đồng xu nó kích hoạt thôi, đồng nghĩa với việc nó sẽ kích hoạt thêm cái skill cuối của Quan Vũ là nhận thêm 15 skill đam. Vậy nên cái đồng xu này gần như là sinh ra để dùng cho Quan Vũ rồi. Nhưng mà có một cái điểm mà mình không thích lắm, đó là nó chỉ có thể kích hoạt một lần mỗi 5 giây. Thì đây
cũng là một cái điều hạn chế của cái đồng xu này. Cái item thứ hai thì không hiểu sao cái item này nó lại không dịch sang tiếng Việt, đó là Pendant of Eternal Night. Thực ra cái item này không phải là trang sức cam từ cái shop chinh phạt, mà nó sẽ có khi mà các bạn đánh những cái trại man rợ ở trong map thường. Và hiện tại thì mình farm cũng khá là lâu rồi mà mới được có 5 cái thì cái này các bạn nếu mà ai mà muốn lên thì phải chịu khó farm rất là lâu. Ngoài ra thì có thể có một số cái event nó sẽ cho các bạn lấy cái mảnh bản vẽ này. Thì đối với cái việc mà cộng 5% thiệt hại kỹ năng thì thật sự là không có cái gì nhiều để nói cả. Nó tương tự đối với những cái điểm ở trong bảng talent hoặc là như cái nhà KVK1, những cái nhà cộng sát thương kỹ năng ấy. Cái này chỉ có một cái lưu ý, đó là cái thiệt hại kỹ năng ở đây nghĩa là gì? Đó là khi mà ví dụ các bạn quạt đam đỏ đối phương mất 1000 máu thì thiệt hại kỹ năng cộng 5%, tức là cái 1000 đó các bạn sẽ được tăng thêm 5% nữa. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi và nó sẽ cộng trực tiếp vào đam cuối cùng, đam đầu ra. Thì cái này thật sự nếu mà nói về độ mạnh ấy, mình đánh giá là bây giờ nó không còn hot nữa. Tương tự như đồng xu, đó là cái trang bị trang sức đời đầu và nó sẽ phù hợp đối với một số con tướng mà gây sát thương kỹ năng cao, ví dụ như con Di, con Quan Vũ cũng ok, những con tướng mà gây sát thương đam đỏ hoặc là những con cung. Tiếp theo là trang sức vòng xoay tử thần, là một trang sức mà các bạn sẽ phải mua trong shop chinh phạt. Thì ở đây các bạn sẽ có 10% cơ hội tăng sát thương lên 50% trong 2 giây, chữ trong nó bị lỗi dịch thuật kìa. Có thể kích hoạt lên một lần trong 5 giây. Cái việc mà các bạn chỉ có 10% khả năng kích hoạt ấy và trong 5 giây nó khiến cho cái tỷ lệ kích hoạt của cái vòng xoay tử thần này nó rất là thấp. Bình thường chúng ta thường nghĩ là cứ 10% là khoảng 10 tơ ra một lượt, nhưng mà vì nó có thêm cái việc có cooldown, có khoảng cách là 5 giây ấy, các bạn sẽ phải mất khoảng 15 lượt đấy các bạn mới kích hoạt được cái vòng xoay tử thần một lần. Và đây có một cái lưu ý là khác với cái đồng xu, đó là cái ở đây nó ghi là tấn công bình thường có 10% cơ hội tăng sát thương lên 50%. Và đây có 10% cơ hội nhận được lá chắn khi tấn công. Thì cái đồng xu nãy mình có nói, đó là đồng xu là kể cả khi bạn tấn công hoặc bị tấn công, bị spam ấy, các bạn đều có khả năng kích hoạt. Còn đối với cái vòng xoay tử thần này thì nó chỉ có kích hoạt được khi mà các bạn tấn công đối phương thì các bạn mới nhận được cái 10% tăng sát thương. Cái trường hợp mà đối phương tấn công bạn chạy ấy thì bạn sẽ không được tăng sát thương nhá. Nhưng mà cái sát thương phản công của bạn sẽ không tăng lên. Chính vì như vậy ấy, nên là cái vòng xoay tử thần này có lẽ là chỉ thực sự phù hợp đối với những người chơi mà họ mạnh, họ đã có VIP 17, 18, cái đạo quân của họ đã mạnh hết cỡ rồi và họ muốn tối đa cái lượng sát thương có thể gây ra trên mục tiêu. Và rõ ràng mà nói thì nó sẽ phù hợp với những trận chiến lâu dài hơn, bởi vì mình đã nói là khoảng 10-15 turn nó mới kích được một lần. Thì càng đánh lâu thì cái vòng xoay tử thần nó càng kích hoạt được nhiều, tức là nó sẽ phù hợp đối với những người mà rally phòng thủ những cái công trình trong game và nó phù hợp với những key hơn là những người chơi F2P bình thường. Tỷ lệ tăng sát thương ở đây tăng 50%, nó lại tiếp tục khác với tăng cái thiệt hại kỹ năng mà hồi nãy mình có nói ở cái pedal này là tăng 5%, có nghĩa là các bạn sẽ được cộng thêm 5% sát thương đầu ra. Nhưng thực ra cái này nếu mà khi các bạn thực chiến ấy, nó sẽ chỉ tăng cho các bạn khoảng 6 đến 10% thôi chứ không phải là tăng 50% sát thương. Khó hiểu nhưng mà thực tế là như vậy. Món trang bị tiếp theo chúng ta có là cái vinh quang vĩ đại nhất, tăng thiệt hại tấn công bình thường lên 5%. Thì cái này nó không có gì là khó hiểu cả, nó rất là đơn giản thôi. Tăng thiệt hại tấn công bình thường tức là nó áp dụng cho cả cái đam trắng mà các bạn gây ra trên đối phương và cái đam trắng mà đối phương gây lên bạn. Thì nếu các bạn chưa biết ấy, khi mà hai vị tướng lao đầu và đánh nhau thì cái lượng đam trắng nó hiện lên ấy là bao gồm đam bạn đánh đối phương và đam mà bạn phản công lại đối phương, thì nó sẽ tăng 5% của cái sát thương này. Nó tương tự như là cái pedal này, nếu như cái pedal này tăng đam đỏ thì cái vinh quang vĩ đại nhất này nó sẽ tăng 5% đam trắng. Ví dụ bạn gây đối phương 1000 đam trắng thì cái 5% này nó sẽ cộng thêm 5% cái 1000 đó. Thì cái trang bị này thực ra nếu mà nói đúng là nó thích hợp với tất cả vị tướng, bởi vì bất cứ một đơn vị nào trong game cũng đều gây sát thương trắng cả. Có thể một số cái cặp tướng mà gây sát thương trắng nhiều hơn, ví dụ như là cặp Attila Takeda chẳng hạn, thì cũng có thể là phù hợp với cái trang bị này. Tiếp theo thì chúng ta có cái item là chiếc sừng thịnh nộ, một item mà mình đánh giá là khá là hot và nhiều người lên. Ở đây thì chúng ta sẽ có 30% cơ hội nhận thêm 50 nộ. Và thứ nhất là cái tỷ lệ của nó rất là lớn, 30% đồng nghĩa việc là cứ 10 lượt các bạn sẽ ra được khoảng 3 lần. Và một cái điều hay của cái item này là nó hoàn toàn không có cooldown, nó khác với lại cái vòng xoay tử thần hồi nãy là các bạn phải 5 giây thì mới có thể tối đa là 5 giây một lần. Thì cái sừng thịnh nộ này nó có thể ra liên tục 3 turn liên tục là chuyện bình thường. Và nếu các bạn là những cái người mà hay đọc chiến báo ấy, các bạn sẽ biết là cái tỷ lệ kích hoạt của chiếc sừng này rất là cao. Thì thực ra chỉ cần chiếc sừng này kích hoạt được 2 lần ấy là các bạn đã ra sớm được một turn rồi. Và việc ra skill sớm trong game Rise Kingdom thì cực kỳ là quan trọng. Mình ví dụ như ở đây mình có sử dụng chiếc sừng như con Ramset để Ramset có khả năng ra skill sớm hơn. Vì khi ra skill sớm ấy bạn sẽ áp lên đối phương cái thứ nhất là cái hiệu ứng bất lợi. Ở đây đối với Ramset là Ramset sẽ có hiệu ứng giảm hồi máu. Thì những cái con tướng như là Richard Zeno hoặc những con tướng mà xài cái bản talent phòng thủ ấy, nó sẽ không có được hồi máu từ cái điểm quân y. Thì đó là cái lợi ích của việc ra skill sớm. Bạn ra skill sớm thì đối phương cũng ăn skill dam, ăn sát thương kỹ năng thì đối phương sẽ mất máu nhiều. Đối phương mất máu nhiều thì đối phương sẽ có ít lính và cái sát thương trả lại cho bạn ấy đồng thời nó cũng ít hơn. Và chiếc sừng thịnh nộ này nó cũng rất là đa dụng. Các bạn có thể sử dụng được trong rally, đép nhà thì cũng có thể sử dụng nhưng mà có lẽ là nó sẽ không thật sự hiệu quả, bởi vì đép nhà có nhiều cái item nó thực sự nó phù hợp hơn. Còn open field thì thật sự chiếc sừng này nó quá hợp rồi. Khi các bạn cầm quan vũ
hoặc các bạn cầm Di đi ra open field đúng không, các bạn muốn làm sao để con tướng của các bạn nó có thể ra skill AoE thật là nhanh, kết hợp với cái bảng talent kỹ năng ấy, bạn cast skill AoE một cái xong đó bạn chạy về luôn, bạn hên bạn có thể bắn trúng 3 đến 5 mục tiêu là mình đảm bảo các bạn có lời. Sau đó các bạn rút về, mà đôi khi trong khi bạn rút về đối phương còn chưa tích đủ nội để ra skill nữa, thì đó là một cái lợi của chiếc sừng. Sau chiếc sừng thì ngay lập tức chúng ta sẽ đi đến với item tiếp theo, đó là dao găm ẩn. Đây là một item mà được rất nhiều người đánh giá cao trong game và gọi nó là item top 1 khi đánh open field, và có thể nói là event trang sức top 1 trong game. Nhưng mà đó là với người ta thôi, còn bây giờ mình sẽ đi phân tích cho các bạn là tại sao cái item này nó có gì hot. Thứ nhất là nó có đòn tấn công thường có 30% cơ hội giảm 5% máu và có thể cộng dồn tối đa 3 lần, mỗi tầng kéo dài 3 giây. Đồng nghĩa với việc khi mà các bạn max stack của cái dao găm ẩn này, đối phương sẽ bị mất đi 15% máu, và nó cũng tương tự như cái tù và, nó hoàn toàn không có cooldown, các bạn đánh sẽ có 30% cơ hội. Và tại sao cái item này lại được nhiều người đánh giá cao như vậy? Bởi vì cái item này nó có thể stack, ví dụ các bạn hai người chơi khác nhau có hai cái dao găm cùng tấn công vào một mục tiêu thì cái tỷ lệ mà stack ấy nó sẽ trùng với nhau. Càng nhiều cái dao găm ẩn trên chiến trường ấy thì cái việc mà stack này lên đối phương ấy nó càng nhiều, và khi mà máu của đối phương bị giảm đi ấy, đồng nghĩa với việc đối phương unskill, đối phương sẽ bị thương nặng nhiều hơn. Thì đó là chính là cái lý do tại sao cái dao găm ẩn lại được nhiều người đánh giá cao. Dao găm ẩn là một item thiên về support nhiều hơn, nên là càng nhiều cái dao găm ẩn này trên open field nhá thì cái team của các bạn càng mạnh. Và có một số con tướng trong game sẽ có khả năng xóa đi cái búp giảm máu này, ví dụ như con tướng sắp ra đó là con Pakkan, con Thiora, Kusunoki. Đó là những con tướng này nó sẽ có khả năng giảm cái debuff từ cái dao găm ẩn. Còn nói về việc phù hợp với con tướng nào ấy, thì mình nghĩ là dao găm ẩn này phù hợp với tất cả các con tướng ở trong game, nên là bất cứ con tướng nào cầm cũng được, kể cả khi các bạn có cầm con Cleopatra ấy, cũng không có quan trọng gì, bởi mục đích của các bạn là giảm chỉ số của đối phương, khiến cho cái rally hoặc là cái công trình của đối phương nó bị thấp cái chỉ số xuống để các bạn có lợi hơn, hoặc là khiến cho đối phương ở trên open field ấy bị yếu đi, từ đó unskill AoE ở team của bạn ấy nó đau hơn. Tiếp theo thì ngay sau cái dao găm ẩn chúng ta có cái lưới Mora. Thì lưới Mora nó có một cái cơ chế tương tự như cái dao găm ẩn thôi, đó là các bạn cũng sẽ có 30% cơ hội giảm 4% phòng thủ của mục tiêu và 8% tốc độ hành quân của đơn vị kỵ binh. Thì có một cái lưu ý là cái giảm tốc độ hành quân này chỉ áp dụng đối với riêng kỵ binh mà thôi, còn giảm phòng thủ thì áp dụng đối với tất cả đơn vị. Và cũng tương tự như cái dao găm là các bạn sẽ có cộng dồn tối đa 3 lần, mỗi lần kéo dài 3 giây, và nó cũng có stack với nhau. Đặc biệt hơn là nó sẽ không có cái việc mà bị cooldown, tức là các bạn có thể có trường hợp là các bạn có thể pattern liên tục các bạn ra được cái hiệu ứng của cái trang bị này. Thì cái trang bị này vì nó ra sau ấy nên hiện tại chưa có nhiều người lên, nhưng mà theo đánh giá của mình nó vẫn là một trang bị support rất là tốt. Không có một cái lý do gì mà chúng ta đánh giá cái dao găm ẩn với cái hiệu ứng giảm 5% máu lại ngon hơn cái việc mà giảm 4% phòng thủ của mục tiêu này. Đồng ý là ở đây nó chỉ giảm 4% thôi, nhưng đổi lại các bạn sẽ có giảm thêm 8% tốc độ hành quân của kỵ, khi mà hiện tại những Khan, những Hạng Vũ, những William đúng không xuất hiện rất là nhiều trên open field, thì chắc chắn cái lưới Mora này sẽ là một cái item rất là hot. Và mình đánh giá là cái lưới Mora kết hợp với dao găm rất phù hợp đối với những bạn người chơi mà muốn chơi theo thiên hướng kiểu hỗ trợ team nhiều hơn. Việc mà các bạn giảm thủ giảm máu của đối phương nó vẫn tăng sát thương của bạn gây ra trên đối phương, nhưng đồng thời khi mà các đạo quân của bot đánh vào cái mục tiêu đó thì cái mục tiêu đó nó sẽ gãy nhanh hơn, tức là bạn sẽ không phải là bạn chỉ tăng sức mạnh cho riêng bạn mà tăng sức mạnh cho toàn quân của các bạn. Đây là một item đánh giá ok, chẳng qua là nó ra sau ấy nên là hiện tại chưa nhiều người lên thôi, nhưng mà mình nghĩ là những ai mà đã có dao găm ấy, các bạn đã xác định chơi dao găm để hỗ trợ ấy, thì nên lên thêm cái lưới Mora này rất là ngon. Tiếp theo chúng ta có cái quyển sách báo thù. Thì cái quyển sách báo thù này ấy, cái hiệu ứng của nó cũng rất là đơn giản dễ hiểu thôi, đó là tăng cái thiệt hại phản công lên 8%. Thì thiệt hại phản công là cái đam mà khi mà đối phương tấn công bạn và bạn không tấn công đối phương, bạn bỏ chạy ấy, thì cái đam trắng gây lại chính là cái thiệt hại phản công. Ví dụ khi mà đối phương đánh bạn và bạn bỏ chạy thì cái đam bạn gây ra đối phương là 1000, thì cái việc tăng 8% phản công này ấy, nó sẽ tăng cái sát thương 1000 đấy thêm 8% nữa. Nó sẽ tương tự như cái item hồi nãy, đó là cái item vinh quang vĩ đại nhất, chỉ khác là cái này nó tăng 5% cho cả tấn công bạn tấn công đối phương tấn công thường, và cả đối phương tấn công bạn là sát thương phản công, nó sẽ tăng 5%. Còn cái sách trang bị báo thù này ấy, nó sẽ tăng 8% cho chỉ riêng sát thương phản công thôi. Các bạn bị spam nó sẽ có lợi hơn so với cái vinh quang vĩ đại nhất. Và cái trang bị báo thù này nó rất là phù hợp với những cái con mà cần bị spam, ví dụ như con CM Haran, còn Pakkan sắp ra chẳng hạn, thì chắc chắn cái item báo thù này sẽ trở thành một item vô cùng hot và phù hợp với nó. Chỉ cần hai mục tiêu tấn công bạn thôi nhá, là cái báo thù này nó sẽ lời hơn cái vinh quang vĩ đại nhất. Cái vinh quang vĩ đại nhất này nó sẽ ngon hơn cái quyển sách báo thù khi mà trường hợp các bạn 1 đánh 1 là nó sẽ lời hơn, nhưng mà khi bạn bị spam từ 2 đến 3 mục tiêu trở lên ấy, thì cái báo thù này nó sẽ lời hơn. Nên là anh em nào mà xác định mà muốn lên Pakkan ấy, hoặc là đang muốn đánh Haran ấy, thì quyển sách này rất là phù hợp nhá. Nó mà nổ talent bộ binh nữa thì tuyệt vời luôn. Tiếp theo thì chúng ta đến tới hai cái item mà thiên về thiên hướng hỗ trợ,
ra mắt cùng đợt với cái lưới Mora. Đó là thứ nhất là cái chống trận Karuak. Đòn tấn công sẽ có 10% cơ hội cấp 50 nộ cho tối đa 2 đồng minh lân cận, và hiệu ứng này có thể kích hoạt tối đa một lần mỗi 3 giây. Thì tiếp tục là một cái vấn đề nữa, đó là các bạn nhận được đã thấp rồi, là chỉ có 10% thôi, và nó lại tiếp tục có cooldown 3 giây. Sẽ có những cái trường hợp các bạn sẽ không ra được cái hiệu ứng này trong 10 turn một lượt nhé. Có thể nó sẽ mất nhiều hơn 10 turn. Đó, mình nghĩ là nếu mà bỏ đi cái 3 giây này thì ok này, lại hơi bá quá đúng không? Các bạn tiếp tục lưu ý là cái đòn tấn công ở đây ấy, chỉ khi mà các bạn tấn công đối phương thì các bạn mới kích hoạt hiệu ứng này. Trong trường hợp các bạn bị swarm, bị bỏ chạy thì nó không có tăng cái tỷ lệ nhận được cái hiệu ứng. Nó giống như cái vòng xoay tử thần hồi nãy ấy. Thì đối với cái item chống trận này hiện tại đang không có nhiều người lên cái item này, nhưng mình thấy nó vẫn rất là ổn, bởi vì khi mà các bạn kích hoạt đồng nghĩa việc các bạn sẽ giúp cho 2 đồng minh xung quanh ra skill sớm hơn một turn. Nhưng cái vấn đề lớn nhất cái chống trận này gặp phải đó là 2 đồng minh này sẽ hoàn toàn là ngẫu nhiên, không phải là 2 đồng minh đứng gần nhất, cũng không phải là 2 đồng minh thấp máu nhất hay gì, mà đơn giản hơn là nó búp ngẫu nhiên. Như vậy trong một cái trận open field hoàn toàn có trường hợp cái chống trận này nó sẽ búp nộ cho một cái cặp hỗ trợ khác, thay vì các bạn búp cho những cái con tướng open field mạnh của bot, ví dụ cặp quan vũ của bot hay là cái cặp hạng vũ của bot đi, thì nó lại búp cho những cái cặp Constantine, búp cho những cái cặp mà mang thiên hướng support, hoặc là những cái cặp tướng cũng mạnh nhưng mà đơn giản của những người chơi F2P, họ không có nhiều sát thương, không có đồ xịn ấy, thì cái búp này nó hoàn toàn lãng phí. Thì đó là một cái lý do mà khiến cho cái item này hiện tại là chưa có nhiều người lên. Cái cơ chế búp trong game này là ngẫu nhiên cho các bạn. Những cái cơ chế búp mà 2 mục tiêu, 5 mục tiêu ấy là hoàn toàn ngẫu nhiên hết. Nếu mà các bạn đen ấy, các bạn búp và cho toàn những cái ông cùi bắp ấy, thì rõ ràng các bạn đã bỏ phí đi một cái trang bị cam. Tiếp theo là chúng ta có thêm cái trang bị là tiếng gọi của Set. Đòn tấn công có 10% cơ hội tăng cho toàn quân của chỉ huy này và tối đa 2 đồng minh lân cận, 10% tấn công trong 3 giây. Tương tự hai cái item tiếng gọi của Set và cái Karuak này tương tự nhau. Thứ nhất là 10% tấn công này chỉ áp dụng khi bạn tấn công đối phương, không áp dụng khi bạn bị tấn công hay bị swarm, nó sẽ không có tăng tỷ lệ ra, là cái tỷ lệ nó ra đã thấp rồi. Thứ hai là nó tiếp tục chỉ tăng 10% tấn công thôi, nó rất là ít nếu như các bạn so với cái việc mà cái Ring of Doom này nó cũng có tỷ lệ nó thấp nhưng mà nó tăng lên 50% sát thương. Cái 10% tấn công này thật sự nếu mà nói anh đánh open field các bạn sẽ cảm nhận nó không có rõ, nhưng mà tiếp tục nó lại vướng phải một cái điều nữa, đó là lại búp hoàn toàn ngẫu nhiên. Ví dụ các bạn búp 10% tấn công này nhưng các bạn lại búp cho con Constantine, đúng không? Búp cho những con búp thì nó sẽ tiếp tục nó lãng phí đi cái hiệu ứng này. Nên là hiện tại hai cái trang bị này có là khá là ít người lên. Tổng kết lại thì sau khi mình đã phân tích về tất cả những cái trang sức có trong game thì mình sẽ đưa ra cái lựa chọn mà mình nghĩ là tối ưu nhất đối với người chơi F2P và nạp ít, bởi vì 120 nguyên liệu cam là cực kỳ nhiều. Nếu các bạn không nạp gói, không nạp tiền thì đây thật sự là cực kỳ nhiều nguyên liệu cam, và cái lựa chọn nó cực kỳ quan trọng. Các bạn chọn sai thôi là chắc chắn là còn cái nịt. Item mà mình hiện tại mình đã ghép rồi đó là item chiếc sừng, mình nghĩ là nó hợp với tất cả mọi người. Đơn giản bởi vì bạn đã là F2P, bạn khó có khả năng mà lên được 2 đến 3 món trang sức cam, nên bạn sẽ muốn lên một món mà nó phù hợp với tất cả vị tướng, và chiếc sừng nó tốt nhất trong cái trường hợp này, khi mà bạn có thể kết hợp nó với tướng thủ, tướng công, bất cứ một con tướng nào trong game Rise Kingdom ấy. Việc các bạn ra skill sớm nó đã về bản chất nó đã là có lợi rồi. Bạn ra skill sớm, bạn gây sát thương nhiều hơn, đối phương ít lính hơn, đối phương trả sát thương được bạn ít hơn. Và cái item thứ hai mình đánh giá đó là cái dao găm ẩn, cũng là một item mà các bạn có thể cân nhắc lên thay vì chiếc sừng. Cái dao găm ẩn này thì nó sẽ thiên về đánh hỗ trợ open field nhiều hơn. Bạn giảm chỉ số của đối phương, đồng nghĩa việc bạn đánh đối phương sẽ mất nhiều lính hơn, đối phương bị thương nặng nhiều hơn. Đồng thời đồng đội của các bạn tấn công mục tiêu đó cũng sẽ được hưởng lợi từ cái dao găm của chính các bạn, và các bạn cũng sẽ được hưởng lợi từ dao găm của đồng đội. Và một cái lựa chọn thứ ba, hiện tại thì những con tướng bộ binh trong game đã có 2 con phụ thuộc vào swarm rồi, đó chính là con Haran và con Pakhan sắp ra. Thì quyển sách báo thù này mình nghĩ là nó cũng rất là phù hợp với con Haran. Con Haran hiện tại rất là hot, nhưng mà quyển sách báo thù này thì thật sự nó chỉ phù hợp với những con tướng mà thích bị swarm thôi. Nếu những người chơi hiện tại đam mê Haran thì mình nghĩ là lên quyển sách báo thù này đều là ok. Còn tất cả những cái item khác còn lại mình nghĩ là những người chơi F2P không nên lên. Thứ nhất là hiệu quả nó đạt được không cao, và thứ hai là nó chỉ thực sự phù hợp cho một số vị tướng. Ví dụ như cái đồng xu này thì thật sự nó chỉ phù hợp với quan vũ, hoặc là khi mà các bạn sử dụng để đép công trình. Nhưng mà đối với người chơi mà các bạn không phải bot, không phải key thì các bạn sẽ không được giao cái trọng trách là đép công trình hay công nhà đâu. Tương tự đối với cái Ring of Doom. Trong khi đó là những cái item mà tăng thẳng chỉ số thiệt hại như này ấy, thì thật sự là nó không có cái gì nổi trội cả so với những cái item mình đánh giá cao hơn. Hai item support này thì hiện tại rõ ràng nếu mà người lên chắc chỉ có bot thôi. Mình đã nói rõ điểm mạnh và điểm yếu của nó rồi. Thì cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau. Và đừng quên cho mình một nút like và đăng ký kênh nếu bạn cảm thấy video này hữu ích nhé. Bye bye.